Được trân trọng cảm ơn tiết mục mở màn hết sức đặc sắc vừa rồi. Và kính thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già dân tộc, lãnh tụ vĩ đại của chúng ta đã trở thành chủ đề cho rất nhiều sáng tác của các nhạc sĩ. Và để tiếp theo chương trình, xin được kính mời quý vị cùng đến với giọng ca Thùy Chi qua ca khúc Bác Hồ Một Tình Yêu Bao La của nhạc sĩ Thuận Yến.